Mình là Gia Linh đến từ Dada Beauty Việt Nam. Chắc hẳn các bạn da ngâm đã quen thuộc với kiểu mời chào: chị ơi mua màu son này đi, màu này tôn da lắm đó. Vậy thì hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu thực sự màu son nào giúp tôn da nhé. Màu nude là sự pha trộn giữa màu trắng với các tông màu đỏ, cam, hồng, vốn dĩ là một màu thanh nhã, tinh khôi nhưng không kém phần quyến rũ. Nếu bạn sở hữu làn da ngâm, bạn có thể chọn màu son nude tối và lì. Màu nude sẽ luôn mang lại hiệu ứng căng mọng, quyến rũ đầy đặn. Những màu son có tone trầm như đỏ gạch, đỏ rượu, mận chính, những màu son này tạo cảm giác hài hòa lẫn cuốn hút bởi vì chúng không quá lệch so với làn da của các bạn. Với những màu son trầm, chỉ cần trang điểm mắt thật nhẹ nhàng. Son đỏ với ánh nâu là một màu son vô cùng hợp với làn da ngâm. Đối với da ngâm, chúng ta không nên chọn màu cam tươi hoặc vàng cam vì điều này sẽ khiến làm bật làn da ngâm của các bạn và khiến da sẫm màu. Ngược lại, các màu son như cam đất, cam trầm cực kỳ hợp với màu da và tôn được đường nét trên khuôn mặt của bạn. Linh đã nghe rất nhiều ý kiến cho rằng màu đỏ chính là một trong những màu son phù hợp với làn da ngâm nhất. Màu son đỏ giúp da đều màu và cũng trở nên sáng hơn. Có thể nói đây đích thực là màu son quyền lực của mọi loại da. Đây có lẽ là màu son mà không chỉ những người da ngâm, kể cả những bạn da trắng cũng cảm thấy e dè sẽ đến với màu son hồng đào. Một gam màu đem lại cho bạn một vẻ trẻ trung. Màu hồng ánh nâu cũng được xem như một trong các màu son hợp với da ngâm. Hãy tin mình đi, màu hồng sẽ giúp cho các bạn có một sắc thái mới mẻ đó. Vậy là trong video ngày hôm nay, Linh đã gợi ý cho các bạn những màu son phù hợp với làn da ngâm. Và quan trọng hơn hết, khi các bạn son màu son nào đó lên môi mà các bạn cảm thấy vui, hạnh phúc, tự tin thì đó chính là màu son phù hợp với bạn nhất. Đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.